Trong dòng chảy cuồn cuộn của thời gian, giữa những ồn ào, xô bồ của thế cuộc, liệu có một bến bờ nào để tâm hồn ta neo đậu, tìm thấy sự tĩnh lặng và sức mạnh chân thực? Một câu hỏi từ ngàn xưa vẫn vang vọng đến tận hôm nay. Con người hiện đại, với bao lo toan, áp lực, thường tự hỏi, làm sao để vượt qua bão giông cuộc đời mà không đánh mất chính mình? Có một chữ, tưởng chừng giản đơn, nhưng lại ẩn chứa cả một vũ trụ triết lý, một con đường dẫn lối đến an bình. Đó là chữ nhẫn. Nhiều người lầm tưởng, nhẫn là cam chịu, là yếu hèn, là sự nhượng bộ vô điều kiện. Nhưng có thật vậy chăng? Phải chăng, đằng sau sự tĩnh lặng bề ngoài, chữ nhẫn lại là sức mạnh phi thường, là trí tuệ đỉnh cao có khả năng cứu rỗi đời người, hóa giải tai ương và kiến tạo hạnh phúc bền vững? Video này, Thiên Cổ Chi Lý sẽ cùng quý vị đi sâu vào hành trình khám phá bí mật của chữ nhẫn, một nghệ thuật sống đã được tôi luyện qua hàng ngàn năm lịch sử, để tìm ra lời đáp cho những trăn trở sâu kín nhất của tâm hồn. Chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên của tốc độ và sự kết nối không ngừng. Thông tin bùng nổ, áp lực công việc, gánh nặng cơm áo gạo tiền và những mối quan hệ phức tạp, tất cả như một dòng lũ xiết, cuốn phăng đi sự bình yên vốn có. Con người ngày càng dễ nóng giận, dễ xung đột, dễ buông xuôi. Những giá trị truyền thống dường như đang bị xói mòn, và sự kiên nhẫn dường như trở thành một phẩm chất xa xỉ. Trước bao la thử thách của cuộc đời, ta thường tìm kiếm những giải pháp bên ngoài, tiền bạc, danh vọng, quyền lực. Nhưng ít ai nhận ra rằng, chìa khóa thật sự lại nằm sâu thẳm bên trong mỗi chúng ta. Đó chính là sức mạnh nội tại, là bản lĩnh kiên cường trước mọi phong ba. Và chữ nhẫn, tự bao giờ, đã trở thành một ngọn đèn soi rọi con đường đến với nội lực ấy. Nó không chỉ là sự chịu đựng, mà là cả một nghệ thuật điều hòa tâm tính, một triết lý sâu sắc để thấu hiểu và chấp nhận quy luật của vũ trụ. Để thật sự thấu hiểu chữ nhẫn, trước hết, chúng ta cần phá bỏ những định kiến đã ăn sâu vào tâm trí. Xã hội hiện đại thường đồng nghĩa nhẫn với sự yếu đuối, sự cam chịu, thậm chí là sự thất bại. Người ta sợ nhịn nhục, sợ thiệt thòi, sợ bị coi là hèn kém. Nhưng đó chỉ là cái nhìn phiến diện, nông cạn về một triết lý vĩ đại. Trong kho tàng văn hóa và triết học phương Đông, chữ nhẫn được tôn vinh như một phẩm chất cốt lõi, là nền tảng của mọi sự thành công và bình an. Trong Nho giáo, Khổng Tử dạy rằng, tiểu bất nhẫn, tắc loạn đại mưu. Việc nhỏ không nhẫn, tất làm hỏng việc lớn. Đây không phải là sự yếu đuối, mà là tầm nhìn xa trông rộng, là khả năng kiểm soát cảm xúc để đạt được mục tiêu cao cả hơn. Sự nhẫn ở đây là một chiến lược, một sự kiên định trong tâm hồn. Mạnh Tử cũng có câu, trời giáng đại nhiệm cho ai, trước hết bắt họ phải đau khổ về tâm trí, gân cốt, chịu đói khát, cùng quẫn, làm việc gì cũng trở ngại. Bởi vậy mà tâm hồn họ mới kiên định, tính cách mới nhẫn nại, ý chí mới kiên cường. Điều này cho thấy, nhẫn nại là con đường tôi luyện bản lĩnh. Trong Phật giáo, nhẫn là một trong lục độ ba la mật, những pháp tu cơ bản để đạt giác ngộ. Nhẫn nhục ba la mật ở đây không đơn thuần là chịu đựng, mà là khả năng an nhiên trước mọi nghịch cảnh, không bị phiền não lay chuyển, dù đối mặt với sự phỉ báng, vu oan hay khổ đau thể xác. Đó là sự vững chãi của tâm thức, là trí tuệ soi chiếu để thấy rõ bản chất vô thường của vạn pháp. Đức Phật dạy, lấy oán báo oán, oán ấy chất chồng; lấy ân báo oán, oán ấy tiêu tan. Chữ nhẫn chính là sự từ bi, là trí tuệ không đối đãi, không phân biệt. Trong đạo giáo, triết lý vô vi của đạo giáo, tuy không trực tiếp nói về chữ nhẫn, nhưng lại ẩn chứa tinh thần sâu sắc của nó. Vô vi là không làm trái với quy luật tự nhiên, là thuận theo tự nhiên, là sự tĩnh tại để cảm nhận dòng chảy của đạo. Khi ta học cách buông bỏ những chấp trước, những mong cầu không thực tế, ta sẽ đạt đến trạng thái an nhiên tự tại, không bị ngoại cảnh chi phối. Đó chính là một dạng của sức mạnh của sự nhẫn, không cưỡng cầu, không vội vàng, mà thuận theo lẽ trời. Nhẫn không phải là sự khuất phục hay thụ động. Ngược lại, nó đòi hỏi một sức mạnh nội tại phi thường, một sự tự chủ tuyệt đối. Khi ta nhẫn, ta không phải là không có khả năng phản kháng, mà là ta chọn cách không phản ứng theo bản năng, không để cảm xúc nhất thời dẫn dắt. Ta chọn sự tĩnh lặng để quan sát, để phân tích, để tìm ra giải pháp tối ưu nhất. Đó là biểu hiện của một trí tuệ vượt thoát khỏi những ràng buộc thông thường. Nhất là khi ta nhìn thấy ngọn lửa nóng giận bùng lên trong tâm, nhưng ta không để nó thiêu rụi lý trí. Ta nhẫn để cho ngọn lửa ấy tự tàn lụi, thay vì đổ thêm dầu vào. Nhẫn là khi ta đối mặt với sự bất công, ta không vội vàng lên tiếng oán trách, mà ta tĩnh tâm để tìm hiểu căn nguyên, tìm cách hóa giải. Đây chính là bí mật của sự nhẫn, bí mật của sự làm chủ bản thân. Chữ nhẫn không phải là một khái niệm đơn thuần, mà nó biểu hiện qua nhiều dạng thức khác nhau trong cuộc sống.
từ những điều nhỏ nhặt đến những thử thách lớn lao. Mỗi dạng thức lại đòi hỏi một loại trí tuệ và sự kiên trì riêng. Nhẫn thân là sự chịu đựng những khổ đau về thể xác, đói rét, bệnh tật, mệt mỏi, hay những gian nan trong lao động. Đây là cấp độ nhẫn cơ bản nhất, nhưng không kém phần quan trọng. Trong sử sách, ta thấy câu chuyện của Mạnh Tử phải nhẫn chịu cảnh nghèo khó, mẹ ông 3 lần chuyển nhà để tìm môi trường tốt cho con, hay những tấm gương của các thiền sư, cao tăng, tu sĩ đã nhẫn chịu khắc khổ để đạt được giác ngộ. Họ không than vãn, không buông xuôi, mà coi đó là cơ hội để tôi luyện ý chí, vượt lên trên giới hạn của thể xác. Trong cuộc sống hiện đại, nhẫn thân có thể là việc kiên trì luyện tập thể dục để cải thiện sức khỏe, nhẫn chịu cơn đau bệnh để điều trị, hay đơn giản là chịu đựng sự mệt mỏi sau một ngày làm việc dài để hoàn thành trách nhiệm. Đây là nền tảng để ta có đủ sức lực và tinh thần để đối mặt với những thử thách lớn hơn. Sức mạnh của chữ nhẫn thể hiện rõ nhất qua khả năng chịu đựng gian khó. Nhẫn tâm hay nhẫn nhục là khả năng chịu đựng những lời thị phi, những hiểu lầm, những lời phỉ báng, hay những thái độ thô lỗ từ người khác mà không bị phiền não, không sinh tâm sân hận. Đây là cấp độ khó hơn, đòi hỏi sự tu dưỡng sâu sắc về mặt tinh thần. Câu chuyện về Hàn Tín thời Hán Sở. Ông từng phải nhẫn nhục chui qua háng một tên côn đồ để tránh xung đột vô nghĩa. Hành động này thoạt nhìn như sự sỉ nhục, nhưng lại là biểu hiện của một trí tuệ phi thường, một tầm nhìn xa trông rộng. Nếu Hàn Tín lúc đó không nhẫn mà chấp nhận đánh nhau, có lẽ ông đã bỏ mạng vô ích và không bao giờ trở thành vị đại tướng tài ba giúp Lưu Bang gây dựng nhà Hán. Đây là một ví dụ kinh điển về sức mạnh của sự nhẫn nại. Trong đạo Phật, Bồ Tát thường bất khinh, dù bị mọi người phỉ báng, ném đá, vẫn kiên trì lễ lạy và nói, tôi không dám khinh các ông, vì các ông đều sẽ thành Phật. Sự nhẫn nhục này không phải là nhu nhược, mà là biểu hiện của lòng từ bi vô hạn và niềm tin tuyệt đối vào Phật tính của chúng sinh. Trong cuộc sống hàng ngày, nhẫn tâm là khi ta đối mặt với sự chỉ trích vô cớ, ta chọn cách lắng nghe mà không phản ứng gay gắt, là khi ta bị hiểu lầm, ta bình tĩnh giải thích hoặc thậm chí im lặng, chờ thời gian chứng minh. Chữ nhẫn giúp ta giữ được tâm bình khí hòa, tránh những xung đột không đáng có, bảo vệ năng lượng tinh thần cho những điều quan trọng hơn. Nhẫn kỷ là cấp độ nhẫn cao nhất và khó khăn nhất, đó là khả năng chế ngự chính bản thân mình, kìm hãm dục vọng, khống chế cơn nóng giận, loại bỏ lòng tham lam, sân si, si mê. Đây là cuộc chiến nội tâm, nơi ta đối mặt với những yếu kém, những ham muốn ẩn sâu trong chính mình. Cơn giận giống như một ngọn lửa, có thể thiêu cháy tất cả. Nhẫn kỷ là khả năng hít thở sâu, đếm từ 1 đến 10, hoặc đơn giản là rời khỏi tình huống gây giận dữ để tâm trí có thời gian lắng đọng. Khổng Tử nói, người quân tử không giận người khác không hiểu mình, mà giận mình không hiểu người khác. Điều này cho thấy, sự nhẫn đối với bản thân là khởi đầu cho sự thấu hiểu người khác. Lòng tham không đáy là nguồn gốc của mọi đau khổ. Nhẫn kỷ là biết đủ, là chấp nhận giới hạn của bản thân, là không chạy theo những giá trị vật chất phù phiện mà đánh mất đi sự thanh thản trong tâm hồn. Các bậc hiền triết, từ Phật Thích Ca Mâu Ni đến các vị Đạt Ma Sư Tổ, đều phải trải qua quá trình nhẫn kỷ gian khổ để đoạn trừ phiền não, dục vọng, đạt đến cảnh giới giác ngộ. Nhẫn kỷ giúp ta không bị cuốn theo những trào lưu vô bổ, không sa đà vào những thói quen xấu, không để cảm xúc tiêu cực thống trị. Khi ta làm chủ được chính mình, ta sẽ có được tự do thực sự. Đây là một trong những bí mật của sự nhẫn để đạt được hạnh phúc trọn vẹn. Nhẫn thời là sự kiên nhẫn chờ đợi thời cơ thích hợp, biết tiến biết thoái, biết ẩn mình khi chưa đến lúc. Đây là trí tuệ của những người có tầm nhìn xa, không vội vàng hấp tấp. Lưu Bị 3 lần đến Lều Tranh mời Gia Cát Lượng. Nếu không có sự nhẫn nại và lòng thành kính phi thường, liệu Gia Cát Lượng có chịu ra giúp Lưu Bị dựng nên nghiệp lớn Tam Quốc? Sự nhẫn này không phải là hèn nhát, mà là sự tôn trọng, sự kiên trì theo đuổi mục tiêu. Phạm Lãi phò tá Việt Vương Câu Tiễn nếm mật nằm gai, nhẫn nhục chịu sự sỉ nhục của Ngô Phù Sai trong 10 năm, cuối cùng giúp Việt quốc phục hưng. Sau khi thành công, ông lại biết thoái ẩn, sống an nhàn. Đó là sự nhẫn trong thời thế, biết khi nào nên tiến, khi nào nên lùi. Trong kinh doanh, nhẫn thời là khả năng chờ đợi thị trường chín muồi, không vội vàng đầu tư khi chưa đủ thông tin. Trong công việc là sự kiên nhẫn học hỏi, tích lũy kinh nghiệm, chờ đợi cơ hội thăng tiến. Trong cuộc sống là khả năng chấp nhận rằng mọi việc đều có thời điểm của nó, không thể cưỡng cầu. Đây là một khía cạnh quan trọng của chữ nhẫn giúp ta tránh được những rủi ro không đáng có. Những lý thuyết triết lý có thể khô khan, nhưng qua những câu chuyện, sức mạnh và giá trị của chữ nhẫn là hiện hữu một cách sống động, chạm đến trái tim ta.
Câu chuyện của Hàn Tín là một minh chứng hùng hồn cho sức mạnh của sự nhẫn nại. Khi còn Hàn Vi, ông bị một tên côn đồ sỉ nhục, thách thức chui qua háng. Hàn Tín, một người có chí lớn, biết rằng nếu mình phản ứng theo bản năng, mình sẽ rơi vào vòng lao lý hoặc bỏ mạng vô ích. Ông đã lựa chọn nhẫn nhục, cúi đầu chui qua. Hành động này, trong mắt người đời, là sự hèn hạ, yếu đuối. Nhưng chính nhờ cái nhẫn đó, ông đã giữ được mạng sống, bảo toàn được chí khí, và sau này trở thành một trong tam kiệt nhà Hán, công lao hiển hách, giúp Lưu Bang thống nhất thiên hạ. Chữ nhẫn đã cứu rỗi cuộc đời ông, biến một kẻ vô danh thành một đại tướng lưu danh sử sách. Đây chính là bí mật của sự nhẫn, khả năng nhìn xa trông rộng. Trong lịch sử Việt Nam, Phật Hoàng Trần Nhân Tông là một tấm gương sáng ngời về chữ nhẫn. Sau khi lãnh đạo nhân dân đánh bại quân Nguyên Mông hùng mạnh, ông không đắm chìm trong vinh hoa phú quý của ngai vàng. Thay vào đó, ông đã nhẫn với quyền lực, nhẫn với những cám dỗ trần tục, quyết định thoái vị, lên núi Yên Tử tu hành, sáng lập thiền phái Trúc Lâm Yên Tử. Sự nhẫn của ông không chỉ là sự từ bỏ cá nhân, mà còn là sức mạnh của sự nhẫn để hóa giải những mâu thuẫn xã hội, dùng Phật Pháp cảm hóa lòng người, xây dựng một xã hội đề cao đạo đức và lòng từ bi. Việc ông rời bỏ cung điện, chấp nhận cuộc sống khổ hạnh nơi rừng núi, là một biểu hiện cao nhất của nhẫn kỷ và nhẫn thân, vì một mục tiêu lớn lao hơn là sự giác ngộ và an lạc cho muôn dân. Câu chuyện cổ tích Cóc Kiện Trời là một bài học sâu sắc về sự nhẫn nại và lòng kiên trì. Dù bé nhỏ, yếu ớt, Cóc vẫn quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, nhẫn chịu nắng mưa, đường xa để lên kiện Ngọc Hoàng xin mưa cho hạ giới. Chính sự kiên trì không lay chuyển, sự nhẫn nại đến cùng của chú Cóc đã khiến Ngọc Hoàng phải động lòng và ban mưa. Câu chuyện này minh chứng rằng, đôi khi, sức mạnh của sự nhẫn nại không nằm ở sự hùng mạnh về thể chất mà ở ý chí kiên định, ở niềm tin không bao giờ bỏ cuộc. Chữ nhẫn thực sự là một con đường đến thành công. Để có cái nhìn đa chiều hơn, chúng ta hãy cùng lắng nghe quan điểm của một số chuyên gia triết học, tâm lý học hoặc những người có trải nghiệm sâu sắc về chữ nhẫn trong bối cảnh hiện đại. Trong xã hội ngày nay, nơi mọi thứ đều đòi hỏi tốc độ và kết quả tức thì, chữ nhẫn trở thành một phẩm chất vô cùng quý giá. Nó không phải là trì hoãn, mà là sự thông thái để biết khi nào nên hành động, khi nào nên lùi lại. Nhẫn giúp chúng ta tránh được những quyết định vội vàng, những lời nói thiếu suy nghĩ. Nó giúp ta xây dựng được sự bình an nội tại, bất chấp những biến động bên ngoài. Điều quan trọng là phải hiểu rằng, nhẫn không phải là ép mình chịu đựng một cách mù quáng. Đó là một lựa chọn có ý thức, được dẫn dắt bởi trí tuệ và lòng từ bi. Khi ta nhẫn, ta không phải vì sợ hãi, mà vì ta hiểu rằng có những điều không thể thay đổi ngay lập tức, và có những điều cần thời gian để phát triển. Mặc dù chữ nhẫn mang lại vô vàn giá trị, nhưng trong thời đại hiện nay, việc thực hành nó lại gặp không ít thách thức. Cuộc sống hiện đại với nhịp độ nhanh, áp lực cạnh tranh cao khiến con người dễ mất bình tĩnh. Mạng xã hội cũng góp phần thổi bùng cái tôi cá nhân, khiến chúng ta khó chấp nhận sự phê bình, khó lòng nhẫn nhịn trước những ý kiến trái chiều. Ai cũng muốn thể hiện mình, muốn được công nhận ngay lập tức, và điều này làm suy yếu đi khả năng nhẫn nại. Chúng ta dễ dàng bị cuốn vào vòng xoáy của sự so sánh, ghen tị, và dẫn đến những phản ứng bộc phát, thiếu kiểm soát. Một hiểu lầm phổ biến khác là coi nhẫn là thụ động, là cam chịu tất cả. Điều này hoàn toàn sai lầm. Nhẫn không phải là sự buông xuôi, mà là tâm lý vững vàng, trí tuệ linh hoạt. Nó không có nghĩa là ta chấp nhận mọi sự bất công mà không đấu tranh. Ngược lại, chữ nhẫn giúp ta lựa chọn thời điểm và phương pháp đấu tranh hiệu quả nhất. Nó là sự tính toán kỹ lưỡng, không phải sự bộc phát mù quáng. Vậy, có khi nào chúng ta không nên nhẫn không? Câu trả lời là có. Chữ nhẫn không phải là một công thức áp dụng cứng nhắc cho mọi tình huống. Khi chạm đến ranh giới đạo đức và công lý, nếu sự nhẫn đồng nghĩa với việc dung túng cho cái ác, cho sự bất công trắng trợn, hoặc vi phạm những giá trị cốt lõi của lương tâm, thì đó không còn là nhẫn mà là sự hèn nhát. Chúng ta cần lên tiếng, cần hành động để bảo vệ lẽ phải. Khi tổn hại bản thân quá mức, nếu sự nhẫn khiến ta phải chịu đựng sự lạm dụng, bạo hành, hoặc những tổn thương nghiêm trọng về thể chất và tinh thần mà không có lối thoát, thì đó không phải là con đường trí tuệ. Nhẫn là để bảo vệ và phát triển bản thân, chứ không phải để hủy hoại chính mình. Khi cần sự quyết đoán và thay đổi, trong một số tình huống, sự chậm trễ hoặc thụ động có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Đôi khi, ta cần sự quyết đoán, cần hành động nhanh chóng để thay đổi tình hình. Chữ nhẫn ở đây là biết khi nào cần bùng nổ, khi nào cần tiến lên. Hiểu được chữ nhẫn là một chuyện, thực hành nó trong đời sống hàng ngày lại là một nghệ thuật. Đây là hành trình tu dưỡng liên tục,
đòi hỏi sự kiên trì và ý thức. Thiền định và thực hành chánh niệm là những phương pháp hiệu quả để rèn luyện trữ nhẫn. Khi ta tập trung vào hơi thở, quan sát dòng chảy của suy nghĩ và cảm xúc mà không phán xét, ta đang học cách không phản ứng ngay lập tức với mọi kích thích bên ngoài. Đây là cách để ta nhận biết cơn giận đang đến, sự lo lắng đang trỗi dậy, và từ đó có thể chọn cách phản ứng một cách có ý thức, thay vì bị chúng cuốn đi. Thực hành này giúp ta phát triển sức mạnh của sự nhẫn nại từ bên trong. Mỗi nghịch cảnh, mỗi khó khăn trong cuộc sống đều là một cơ hội để rèn luyện trữ nhẫn. Thay vì than vãn, hãy thử thay đổi góc nhìn. Coi những thử thách là bài học, là cơ hội để trưởng thành, để phát triển sức mạnh của sự nhẫn. Một câu nói cổ nhân rằng, không trải qua mưa gió, sao thấy cầu vồng. Sự nhẫn giúp ta nhìn thấy tiềm năng trong mỗi thử thách, biến chông gai thành bậc thang. Trong giao tiếp, nhẫn thể hiện ở việc ta biết lắng nghe, không vội vàng ngắt lời hay phản bác. Vô ngôn hữu ý, không nói ra nhưng vẫn chứa đựng ý nghĩa sâu xa. Khi ta lắng nghe nhiều hơn, ta hiểu rõ hơn về đối phương, tránh được những hiểu lầm không đáng có. Điều này cũng giúp ta kiểm soát lời nói của mình, không phát ngôn những điều gây tổn thương hay hối tiếc sau này. Đây là một khía cạnh tinh tế của trữ nhẫn. Lòng từ bi là nền tảng của trữ nhẫn. Khi ta thực hành từ bi, ta học cách đặt mình vào vị trí của người khác, thấu hiểu nỗi khổ của họ, và từ đó sinh tâm bao dung. Khi ta hiểu được rằng mỗi người đều có những cuộc chiến riêng, ta sẽ dễ dàng hơn để nhẫn nhịn trước những hành vi chưa hoàn hảo của họ. Lòng từ bi cũng giúp ta tha thứ cho chính mình, chấp nhận những khuyết điểm để tiếp tục hoàn thiện. Đây là bí mật của sự nhẫn để sống một cuộc đời trọn vẹn. Trong công việc, khi đối mặt với áp lực, deadline căng thẳng hay đồng nghiệp khó tính, hãy hít thở sâu, tìm một không gian yên tĩnh vài phút để tĩnh tâm. Đừng vội vàng phản ứng hay đưa ra quyết định khi cảm xúc đang chi phối. Hãy nhớ về sức mạnh của sự nhẫn nại. Trong gia đình, khi có xung đột với người thân, hãy đặt mình vào vị trí của họ. Đừng để cái tôi lấn át. Đôi khi, sự im lặng của trữ nhẫn lại có sức mạnh hơn vạn lời nói trong việc xoa dịu và hàn gắn. Trong xã hội, khi gặp phải những hành vi không vừa ý, thay vì phán xét hay chỉ trích ngay lập tức, hãy thử tìm hiểu nguyên nhân sâu xa. Thực hành trữ nhẫn giúp ta duy trì thái độ ôn hòa và xây dựng mối quan hệ tích cực hơn. Hành trình khám phá trữ nhẫn đưa ta trở về với một chân lý vĩnh cửu. Hạnh phúc và bình an không phải là thứ ta tìm kiếm ở bên ngoài, mà là một trạng thái nội tại, được kiến tạo từ bên trong. Trữ nhẫn không phải là một đức tính đơn thuần, mà là cả một nghệ thuật sống, một trí tuệ sâu sắc mà thời gian và lịch sử đã tôi luyện. Trữ nhẫn là biết chấp nhận những điều không thể thay đổi, là kiên trì với những điều cần thời gian, và là trí tuệ để phân biệt hai điều đó. Nó là khả năng giữ tâm bình yên trước bão tố, là sức mạnh vượt thoát khỏi vòng xoáy của dục vọng và phiền não. Nó không cam chịu, không thụ động, mà là sự làm chủ bản thân, làm chủ cuộc đời. Đây là bí mật của sự nhẫn mà các bậc hiền triết đã truyền lại. Cuộc sống là một hành trình dài, đầy dẫy những thử thách. Nhưng mỗi bước đi, mỗi khoảnh khắc nhẫn nại, mỗi lần ta vượt qua được cái tôi nhỏ bé, là một lần ta tiến gần hơn đến sự tự do nội tâm và hạnh phúc bền vững. Hãy để trữ nhẫn trở thành ngọn hải đăng soi sáng con đường của quý vị, giúp quý vị vượt qua mọi bão giông. Nếu quý vị cảm thấy video này mang lại giá trị, hãy chia sẻ nó để trữ nhẫn, triết lý vĩ đại này, được lan tỏa rộng hơn. Đừng quên nhấn thích video, đăng ký kênh Thiên Cổ Chi Lý và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình khám phá triết lý sống sâu sắc tiếp theo cùng chúng tôi. Hãy cùng nhau thực hành trữ nhẫn, kiến tạo một cuộc sống an lạc và ý nghĩa hơn. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian chiêm nghiệm cùng Thiên Cổ Chi Lý. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.